đây là cái hồ nhỏ, đây là hồ cá nhỏ nè, nó đi mua cá về đó. Nó phải có cái tấm này trắng không hai con này quấn lộn mất. Đây búng tay cái nè, búng tay rồi. Đây là hồ cá bự nè, có thêm mấy cái thủy sinh nè, thêm mấy con cá ông tiên nữa. Rồi hồ to cái này đây, so với cái hồ kia nhỏ có cỡ này thôi, còn hồ này cỡ này luôn, ghê chưa.